Rồi đây, hôm nay là ở phần 2 mọi người. Cái gương nó sáng lắm luôn á, rất sáng luôn. Đây là mắt gì vậy? Luôn con cũng không biết nữa. Mà đẹp lắm luôn nha. Rồi tôi sẽ xem card nha. Trời ơi, một tinh động trời. Cái card, có 2 cái card luôn. Ê, kinh què gì vậy? Đây là mặt trước nè, còn đây là mặt sau. Thôi bye mọi người nha, tôi xuống ăn nha.